Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn thêm một món ăn chay nữa cũng rất là đơn giản, dễ thực hiện nhưng lại rất là ngon và tốt cho sức khỏe. Đó là món rau củ kho chay. Và để thực hiện món ăn này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là cà tím, nấm đùi gà non, nấm bào ngư, nấm rơm, đậu bắp. Đây là đậu que, súp lơ xanh. Thì sau khi mua về các bạn sẽ cắt ra từng miếng vừa ăn như thế này, rồi các bạn sẽ ngâm ở trong nước muối trong khoảng thời gian là 3 phút. Sau đó thì các bạn sẽ rửa sạch lại qua với nước và mình để trong rổ cho nó ráo nước như thế này. Ngoài ra thì mình còn có các loại rau củ khác như là khổ qua, củ cải đỏ, củ cải trắng, ớt chuông xanh, ớt chuông vàng. Lý do tại sao mà mình lại để riêng hai thau như thế này là ở bên đây là các nguyên liệu nó lâu chín hơn, còn những cái nguyên liệu này thì nó lại nhanh chín hơn nha các bạn, cho nên là mình phải phân ra. Cái thời gian nấu nó cũng sẽ khác. Tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình ở đây là hai cây sả nhỏ. Đây là hành boro. Đối với ăn chay với các bạn, mà gọi là những bạn mà ăn chay trường luôn á, thì nên sử dụng hành boro. Rồi đây là ớt sừng không cay, mình sử dụng nửa trái. Và đây là 300g đậu hũ. Sau khi mình mua về thì mình đã cắt ra từng miếng vừa ăn và mình đã chiên vàng như thế này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món rau củ kho chay này nhé. Rồi đầu tiên thì chúng ta sẽ đi chuẩn bị nước sốt để mà mình kho rau củ. Các bạn sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê hạt nêm. Ở đây là hạt nêm chay nha các bạn. Hạt nêm được làm từ các loại nấm. Tiếp đến các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước mắm chay. Đây là nước mắm chay mình tự nấu tại nhà, các bạn có thể là xem lại ở clip cũ của mình. Tiếp tục các bạn cho vào đây 3 muỗng canh nước tương. Tiếp tục cho vào đây 2 muỗng canh dầu hào. Tiếp tục cho vào đây nửa muỗng canh tương ớt. Cho vào đây nửa muỗng cà phê tiêu xay. Ở đây mình sử dụng ở đây là tiêu sọ, tiêu trắng. Tiếp tục cho vào đây ớt băm. Cuối cùng sẽ là 1 muỗng canh nước màu. Đây là nước màu mình tự thắng ha. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh. Màu tự thắng rất là đẹp. Rồi như vậy là chúng ta đã pha xong nước sốt để mà mình kho rau củ. Hỗn hợp nước sốt này là mình sẽ kho với số lượng rau củ quả cũng như là đậu hũ, tổng cộng là khoảng 1 kg nha các bạn. Nếu như nhà của các bạn ăn nhiều hơn thì các bạn sẽ tăng cái lượng nước sốt này lên. Và trong trường hợp mà các bạn không muốn mất nhiều thời gian để mà mình làm cái nước sốt này, mỗi khi mà mình muốn ăn cái món rau củ kho chay này thì các bạn cũng có thể là làm với số lượng nhiều, rồi các bạn bảo quản ở trong ngăn mát của tủ lạnh. Khi nào ăn thì các bạn chỉ cần lấy ra và mình trộn với rau củ rồi mình kho thôi. Rồi ở đây là rau củ sau khi mình đã chia ra làm 2 loại khác nhau, mình cho vào 2 thau. Bên đây là thời gian nó sẽ lâu chín hơn, còn bên đây là thời gian nhanh chín hơn. Rồi mình sẽ cho đậu hũ vào cái loại rau củ mà nó sẽ có thời gian lâu chín hơn nha. Rồi đây là nước sốt mình đã pha lúc nãy. Bây giờ mình sẽ chia đều ra để mà mình ướp trộn cho hai bên. Mình cần phải ướp trước như thế này thì khi mình kho rau củ nó sẽ thấm gia vị, nó sẽ ngon hơn. Rồi mình rưới lên. Tổng cộng đậu hũ cũng như là các loại rau củ này các bạn là 1 kg nha. Rồi đối với cái chén nước sốt này một chút nữa thì các bạn sẽ cho nước vào rồi mình tráng, mình lấy hết những cái gia vị nó còn sót lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ mang bao tay vào, mình sẽ trộn đều.
Và mình sẽ để cho rau củ nó thấm gia vị trong khoảng thời gian là 10 phút. Tiếp đến các bạn bắt lên bếp cho mình một cái chảo thế này, cho vào đây khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu đã nóng các bạn sẽ cho sả băm nhuyễn vào. Các bạn để mức lửa nhỏ vừa, mình phi sả lên cho nó thật là thơm. Sả bắt đầu thơm các bạn tăng lên mức lửa lớn nhất cho mình. Bây giờ các bạn sẽ cho hết cái loại rau củ mà nó lâu chín, mình cho vào mình xào trước. Các bạn đảo khoảng 2 phút với mức lửa lớn nhất. Sau 2 phút vẫn là mức lửa lớn, các bạn sẽ cho các loại rau củ mà nó mau chín. Đó, bây giờ mình mới cho vào. Vẫn để mức lửa lớn nha các bạn. Rồi mình sẽ đảo cũng 2 phút. Quá hấp dẫn luôn, đầy đủ màu sắc luôn ha. Rồi đã hết 2 phút. Bây giờ thì các bạn sẽ cho nước dừa vào. Hôm nay là mình sẽ kho với nước dừa tươi, nó sẽ ngon hơn. Nếu như các bạn không có nước dừa tươi thì các bạn có thể là thay thế bằng nước lọc cũng được. Bây giờ mình sẽ giảm xuống mức lửa nhỏ nhất. Rồi đây là tô mà mình đã ướp rau củ, nó còn sót lại gia vị. Mình sẽ tráng đều, mình cho vào. Rồi ở đây là cái chén mà mình đã ướp gia vị, mình trộn cái nước sốt, bây giờ mình cũng cho nước vào mình tráng luôn. Tổng cộng các bạn cho nước dừa tươi vào đây là khoảng 150ml nước. Có thể thay thế bằng nước lọc nha các bạn. Rồi sau khoảng thời gian 15 phút, bây giờ thì rau củ kho chay của mình các bạn, nó cũng đã thấm rồi ha, nó đã thấm gia vị, cũng đã chín hết rồi. Bây giờ thì các bạn sẽ cho hành boro, mình cho lên. Rồi bây giờ thì tắt bếp và cho ra đĩa thưởng thức. Món này mình sẽ ăn kèm với cơm trắng nha các bạn. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món rau củ kho chay rồi đó các bạn. Một món ăn vừa thanh đạm như thế này, tốt cho sức khỏe, cũng như là phù hợp với các tín đồ ăn chay. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món ăn chay của mình ngày hôm nay thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món rau củ kho chay này nhé. Cũng như các bạn có thể là cho mình biết cảm nhận của các bạn về món ăn của mình ngày hôm nay bằng cách là các bạn comment trực tiếp vào bên dưới. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món ăn của mình ngày hôm nay. Chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại. Bye bye.